Ở bên kia thì một nhóm người của chính phủ đang coi lại trận chiến mà ông đầu chọc cũng không ngờ tới việc quái vật số 8 là một trong những người của đội cảnh vệ. Hơn thế nữa nó lại thuộc dạng quái vật hạng khủng. Thế nên ông ta muốn xử lý nhanh chóng chuyện này. Nghe xong ông đeo bịt mắt cũng nói luôn về chuyện con số 9. Ông ta cũng sợ sẽ khủng hoảng khi đưa ra truyền thông và ông ta cũng nghe nói đến một số thí nghiệm cấy ghép tế bào quái vật lên cơ thể người. Nhưng phải xử lý nó trong im lặng, rồi ông đầu chọc cũng chắc luôn là sẽ lặng lẽ giết nó rồi chế tạo thành vũ khí. Mặc dù thế thì ông đeo mắt kính lại nghĩ sẽ lợi dụng nó khi còn sống thì sẽ tốt hơn. Ở đằng kia thì ông Bot cũng đã ra được quyết định là sẽ ra lệnh cho đội 3 giam giữ con quái vật số 8 lại. Ở phía bên kia thì Kafka đang bị còng lại để giam trong căn phòng kín và một số người nghiên cứu vẫn đang xem xét tình hình của anh ta. Nhưng mà ông đầu chọc lại không chắc đó có phải quái vật không sao chưa biến hình nữa vậy. Còn Kafka thì anh ta cũng chẳng biết sẽ có chuyện gì xảy ra với mình, nhưng khi nhớ lại lời của Kikoru thì cô ta nói sẽ có 2 trường hợp đặc biệt xảy ra, một là dùng làm vũ khí cho bộ phận đặc biệt, 2 là sẽ bị mổ xẻ. Lúc này thì Kafka cũng cảm thấy mệt mỏi vì khó khăn lắm mới được ở cạnh Mina, vậy mà giờ lại bị giam như thế này. Đột nhiên thì Mina cũng tiến vào mà cô ấy đến đây để áp giải Kafka đến trụ sở chính. Điều này là cho Kafka cũng ngạc nhiên. Rồi Hoshima cũng tiến tới phía trước và mở khóa cho cậu ta. Sau đó thì Kafka cũng tiến lên mà được áp giải ra bên ngoài. Bây giờ thì không khí cũng trầm lặng mà Kafka cũng cảm nhận đây là điều khó tránh khỏi vì bản thân mình đã giấu tất cả mọi chuyện với mọi người. Rồi tất cả cũng ra phía bên ngoài mà mọi người cũng im lặng ở đây. Sau đó thì nhóm của Mina cũng tiến lên phía trước mà khi đi ngang qua Ichikawa thì anh ta lại nhớ lại những điều mà cậu ta đã làm cho mình. Rồi nghĩ chắc rằng cậu ta sẽ khó thể tha thứ được cho bản thân Kafka. Rồi cậu ta cũng tiến lên trên xe mà Kafka cũng nghĩ rằng kèo này mình khó có thể trở lại rồi. Đột nhiên thì Ichikawa cũng chạy ra mà kêu Kafka một tiếng. Bởi vì cậu rất mong là anh ta sẽ trở về. Nghe đến đây thì Kafka cũng giật mình ngạc nhiên luôn. Ở bên trong thì Mina cũng nhắc tên Ichikawa này phải phạt 50 cái chống đẩy vì tự tiện phát ngôn. Nghe xong thì Kafka cũng quay lại rồi Mina nói tiếp là ở bên trong này thì mới không bị theo dõi. Sau đó cô nói về lúc Kafka không ngần ngại lao đi và cứu mọi người. Nhưng bộ dạng quái vật thì lại làm cho Mina bất ngờ thật. Nhưng đồng thời cô cũng nghĩ quả đúng đây mới là Kafka. Thế nên bây giờ cô đang ra sức thu thập lời khai và hình ảnh có lợi cho Kafka. Nếu chứng minh được Kafka là con người thì biết đâu sẽ tránh được án tử. Rồi Mina cũng sẽ báo cáo về những gì anh ta làm được trong lúc làm đội viên. Bởi vì ở đội 3 không có một ai coi anh ta là kẻ địch hết, thế nên bọn họ đang ra sức. Sau đó thì Mina cũng bắt Kafka ngồi xuống để thông báo luôn điều này. Căn cứ vào điều 13 trong quy định của lực lượng phòng vệ thì Kafka sẽ được chuyển đến căn cứ Ariak Rinkai để phòng trừ mối đe dọa đến thường dân. Nghe đến đây thì Kafka lại nói đến chuyện khác mà anh ta vẫn muốn nhắm đến vị trí bên cạnh của Mina. Rồi Mina cũng ngồi xuống mà nói rằng sẽ đợi cậu ta. Nghe xong câu nói này của Mina thì Kafka cũng cảm động đến phát khóc. Ở bên ngoài thì Ichikawa vẫn lặng lẽ nhìn theo. Rồi Hoshima cũng tiến lên mà hô tất cả cùng chào Kafka. Thấy được điều này thì ông đầu chọc cũng chẳng hiểu được đây chính là ý gì nữa. Nhưng mà Hoshima lại cho rằng là cả nhóm chỉ đang chào cấp trên Mina thôi. Nghe cũng có lý nên ông đầu chọc cũng quay qua mà thấy nó hợp lý, chớ cái việc chào quái vật là điều tuyệt đối tao không thể chấp nhận mô. Sau đó thì tất cả cũng đã đưa Kafka đến căn cứ. Lúc này thì cậu ta bị nhốt chặt lại trên ghế và khống chế. Sáng hôm sau ngoài công trường thì cả nhóm của Ichikawa đang ngồi buồn bã mà chẳng biết nói gì. Thấy vậy thì tóc đỏ cũng mở miệng ra mà nói đến giờ thì cũng chả thể tin nổi, không ngờ ông chú đó lại là quái vật số 8. Vì là cái ông chú bụng phệ đấy nhỉ Ichikawa. Mặc dù nói vậy thì Ichikawa cũng chẳng hết buồn mà cũng không quan tâm rồi buồn bã. Sau đó thì nhỏ tóc đen cũng kể rằng chú Kafka đã cứu mình ra khỏi con quái vật, rồi chú ấy còn giúp tìm điểm yếu quái vật mà lúc huấn luyện cũng luôn vui vẻ. Nghe xong thì tóc đỏ cũng cảm thấy thế nhưng mà đành chịu thôi chứ biết làm sao giờ. Từ phía xa thì tóc xanh buộc cũng nói luôn bây giờ tùy theo phán xét của tổng chỉ huy thôi. Đó cũng là cựu thành viên tự vệ mặt đất và chuyện con người trở thành quái vật cũng là một sự thật không hề nhỏ. Nếu như chuyện này được công bố thì cả thế giới sẽ hoang mang. Rồi người ta sẽ luôn sống trong lo sợ và đề phòng mọi thứ, vì biết đâu người bên cạnh mình lại chính là quái vật mà không hề hay biết. Đây là một vấn đề quá lớn để chúng ta có thể can thiệp vào. Nghe đến đây thì Ichikawa cũng chẳng biết làm gì nữa mà lo sợ cho Kafka. Ở bên kia thì Mina cho gọi nhỏ đeo mắt kính vào phòng mình. Cô muốn con nhỏ tổng hợp lại hồ sơ của Kafka một cách khẩn trương. Thấy thế thì con nhỏ cũng vui vẻ mà tuân lệnh theo lời Mina. Còn Hoshima thì anh ta lại đứng bên ngoài sân đấu thì đột nhiên có người đến báo chuyến công tác di chuyển phương tiện đã hoàn thành. Sau đó thì người đó cũng hỏi về vấn đề của Kafka sẽ xử lý ra sao. Thấy thế thì Hoshima bước xuống dưới mà nói rằng tình hình về cậu ta không ổn chút nào. Lúc đầu thì bản thân tôi đã nương tay với cậu ta, nhưng mà anh ta đúng là khinh người, thế nên lần tới Hoshima phải bắt Kafka đánh một trận nghiêm túc mới được. Hiện tại thì Kikoru đang đứng bên ngoài phòng rồi hít thở thật sâu, rồi cô quyết định gõ cửa đi vào bên trong. Đó cũng chính là bố của Kikoru. Rồi cô cũng giơ tay lên chào tổng chỉ huy Shinomiya. Bởi vì Kikoru muốn đến đây để xin ông ấy rút lại án tử hình với Kafka, và Kikoru cũng nói luôn là Kafka đã cứu lấy mình một mạng.
Thế cô mong bố mình hãy nể tình vì chuyện đó, nhưng mà ông ấy chỉ coi mấy chuyện Kikoru vừa nói là mấy chuyện vớ vẩn thôi. Thế nên ông ta đưa hồ sơ ra và muốn cho Kikoru xem qua, đó chính là phim chụp X-quang của Kafka. Thứ ở bên trái ngực của cậu ta trông thì giống một trái tim nhưng mà đó lại là một hạt nhân, điều này cũng làm Kikoru tỏ ra bất ngờ đến chuyện này. Sau đó thì ông ta cũng kêu luôn là Kafka không phải con người mà đó chính là quái vật cùng loại với nhóm người đã giết mẹ cô. Sau đó thì ông ta quay sang mà yêu cầu Kikoru lui xuống, thấy thế thì cô cũng cúi người rời đi. Nhưng mà Kikoru vẫn muốn nhắc cho bố mình biết một điều là cô vẫn muốn tin tưởng Kafka. Ở phía bên kia thì những người nghiên cứu lại tiến đến kiểm tra thì Kafka lại cảm thấy kiểm tra quài vậy mấy ba phải tôi chui vào trong chăn đắp mềm ngủ lâu rồi. Sau đó thì Kafka lại nhớ đến lời của Ichikawa. Rồi cậu cũng để ý đến gương mặt mọi người xung quanh mà quyết tâm sẽ không từ bỏ tất cả để quay trở lại nơi đó, còn nhiều điều mà anh ta muốn nói chuyện với mọi người. Thế nên cậu quyết định sẽ không từ bỏ. Ở trong phòng của Mina thì mấy người kia lại nhận được lệnh sẽ chuyển qua đội khác. Nhưng đó chỉ là tạm thời, bởi vì trong thảm họa quái vật vừa rồi, căn cứ Tachikawa đã mất 75% chức năng. Vì vậy bọn họ đã đánh giá căn cứ này không còn đủ khả năng đào tạo tân binh nữa. Cộng thêm đó là siêu quái vật liên tiếp xuất hiện, hết con quái vật số 9 rồi đến quái vật số 10. Xét theo chiều hướng này thì theo như cấp trên dự đoán rằng đây là một khởi đầu cho một chuỗi đại thảm họa. Điều này làm cho nhóm người Ichikawa cũng không khỏi bất ngờ vì chuyện đó vẫn còn tiếp tục xảy ra sao. Nhưng mà Mina lại cho rằng không chỉ là vậy mà nó còn có khả năng cao là chúng sẽ xảy ra cùng lúc nữa. Thế nên chúng ta phải chuẩn bị mọi thứ có thể xảy ra và mấu chốt chính là mấy cậu. Vì thế nên chúng ta sẽ dỡ bỏ rào cản giữa các đội ngũ để đào tạo những tân binh ưu tú. Nghe đến đây thì họ cũng cảm thấy bọn mình là thanh niên ưu tú gỏi đó sao, nhưng mà khứa cột tóc xanh lại nói rằng là do quái vật số 8 sao. Theo suy đoán thì anh ta lại nói rằng cấp trên muốn tách những đội viên thân thiết với Kafka ra là để giám sát từng người một. Nhưng mà Mina lại nói rằng đây cũng chính là kế hoạch đã được lên từ trước và nó cũng chẳng liên quan đến Kafka. Thấy vậy thì họ cũng đồng tình nhưng lại không muốn chuyển qua đội khác vì muốn làm việc chung với Mina. Mặc dù thế nhưng Ichikawa lại quyết định bản thân mình sẽ làm theo điều đó. Nhưng mà thanh niên tóc đỏ lại kêu cậu suy nghĩ kỹ trước khi quyết định vì mỗi người sẽ tách riêng ra một ngả. Mặc dù là vậy nhưng Ichikawa vẫn chắc với quyết định ấy làm cho mấy đứa kia cũng đứng hình luôn. Ở phía bên kia thì thanh niên cột tóc xanh đang lướt điện thoại thì nghe thấy giọng ai đó vang lên, đó chính là khứa tóc vàng. Anh ta đang điện thoại báo cáo với ai đó về mình là nội tình của lực lượng phòng vệ nên không thể nói nhiều, nhưng cậu ta thật sự rất muốn cứu người đó. Và đó cũng chính là Kafka. Sau đó anh ta cũng nói rằng mong người đó được giúp đỡ, rồi hai thanh niên cũng thấy được nhau nhưng mà anh tóc vàng quyết định rời đi thì anh tóc xanh kêu anh ta lại. Rồi anh tóc vàng Aoi cũng kể luôn là mình đã gọi cho một cấp trên cũ ở lực lượng mặt đất và mong anh ta giúp đỡ. Vì thế anh ta muốn nhờ liên kết với một người có thể nói đỡ cho Kafka thoát án tử. Nghe xong thì anh tóc xanh cũng bất ngờ là anh ta cũng có người để nhờ, nhưng mà Aoi lại chẳng muốn mất đi một người đồng đội nào hết, thế nên Aoi rất muốn giúp đỡ cậu ta. Ở phía bên kia Kafka đang nhớ lại lời của Mina, thế nên anh ta rất muốn chứng minh bản thân là con người rồi quay trở về, nhưng mà trước tiên phải khiến họ nghe mình nói đã. Đột nhiên có người bước vô và đó cũng chính là tổng chỉ huy Shinomiya, điều này làm cho Kafka cũng bất ngờ luôn. Phía bên trên thì Kikoru đang chăm chú theo dõi cha mình mà ông đầu chọc cũng không ngờ tới là tổng chỉ huy lại đi đến đây, bởi vì chuyện càng quan trọng thì ông ấy sẽ càng muốn đích thân giải quyết nó. Ở phía dưới thì Kafka đang gào thét nói với tổng chỉ huy mình không phải quái vật rồi ông ta cũng yêu cầu gỡ bỏ khống chế. Làm cho mấy khứa kia cảm thấy ngạc nhiên vì đó là quái vật số 8 lên rất nguy hiểm, nhưng mà ông ta lại quyết định muốn thế nên cũng đếch có gì có thể ngăn cản được. Tiện đây thì ổng cũng nói luôn, nếu hắn thật sự là cấp siêu quái vật thì mấy thứ này chẳng là gì đối với hắn ta đâu. Ngoan ngoãn ngồi yên là do tự hắn muốn vậy thôi. Sau đó thì khống chế cũng được tháo bỏ mà Kafka đứng ra ngoài rồi nghĩ rằng ông ta có thể nghe bản thân mình nói. Rồi cậu lại khẳng định một lần nữa mình là con người, nhưng mà ông ta lại giơ súng bắn về phía cậu làm cho Kikoru cũng trở nên lo sợ. Những viên đạn đó thì Kafka đã dùng tay đỡ lấy được thì trong đám khói ông ta lao tới tấn công cậu nhanh chóng, làm cho Kafka cũng gục xuống. Rồi ông ta cũng nói luôn cái sinh vật mà có thể cản đạn bằng tay không ở trên đời này không thể gọi là con người đâu, quái vật số 8. Sau đó ông ta cũng nhỏ máu trên tay vào ống nghiệm rồi tiến tới đưa cho lính của mình. Nghe thấy vậy thì Kafka cũng đứng dậy mà khẳng định mình không phải quái vật số 8, rồi ông ta ra tín hiệu mở khóa hai cái vũ khí. Đó chính là hai cái găng tay từ quái vật, sau đó thì ông ta đeo vào và nó cũng đồng bộ giữa trình điều khiển và tế bào của quái vật số 2. Quá trình khởi động cũng đã hoàn tất mà ông ta cũng sẵn sàng để chiến đấu với Kafka. Sau đó thì Kafka cũng quyết định sẽ không biến hình hoàn toàn để chứng minh mình vẫn là con người. Từ xa một bàn tay lao đến tấn công cậu mà Kafka cũng đã bị cắt đứt một cánh tay, rồi ông ta lại tấn công đòn tiếp theo, điều đó tạo ra một vụ nổ lớn. Thấy vậy ông bịt mắt cũng cảm thấy khâm phục vì ông ta vẫn giữ được phong độ đúng là người mạnh nhất lực lượng phòng vệ. Rồi Kafka cũng rơi xuống mà cậu ta cũng đã bắt đầu biến hình một phần cơ thể, sau đó thì ông ta lại lao tới tấn công nhưng Kafka cũng né được. Rồi ông ta lại dùng tốc độ của mình để tiếp cận Kafka,
cả hai đang dí nhau mà tạo ra vụ nổ. Còn Kafka vẫn chạy mà cảm thấy không ổn, nếu dính một đòn là chim cút ngay, thế nên phải cố mà né cho đến khi chỉ huy tới giới hạn. Sau đó thì Kafka cũng liên tục né đòn nhưng lại bị ông ta áp sát mà đấm cậu một cú. Rồi cú thứ hai làm cậu đứt chân, cũng may mà kịp hồi phục. Sau đó ông ta lại áp sát Kafka rồi dùng hết sức đấm cậu một cú trực diện. Sau khi ăn cú đó thì Kafka lại nằm ra thở, nhưng chưa kịp thở xong thì ông ấy lại lao tới với sức mạnh như ông nội Luffy trong One Piece. Còn Kafka thì lại cảm thấy cái cảm giác này giống hệt với lúc đối đầu với siêu quái vật, nhưng mà ở đây thì lại khác. Mà Kafka bây giờ cũng cảm nhận ra uy áp của siêu quái vật cũng phát ra từ chính tổng chỉ huy. Ở bên trên thì ông đầu chọc nói rằng quái vật số 2 là cá thể đặt mã hiệu, thứ đã suýt phá hủy hoàn toàn thành phố Sapporo vào năm 1872. Con siêu quái vật này cực kỳ mạnh và kiêu ngạo, không chịu khuất phục cho đến hơi thở cuối cùng. Nó đã được dùng để chế tạo trang phục chiến đấu và vũ khí đeo tay. Người duy nhất có thể điều khiển nó chính là Shinomiya Izao. Quay trở lại thì Kafka liên tục bị ăn đấm từ ông ta và cậu cũng hiểu ra vũ khí đó chính là thứ chế tạo từ quái vật có mã hiệu. Mà lúc này thì Kafka cũng cảm nhận ra bản thân không thể chịu thêm đòn nữa, thế nên cậu phải tránh né. Nhưng mà bây giờ Kafka cũng không thể di chuyển vì đã bị mất hết tứ chi. Sau đó thì ông ta lao đến đấm cậu một cú bay ra xa thì Kafka cũng đã chịu hóa thành quái vật số 8. Lúc này ông ta cũng có cảm giác hứng thú chiến đấu hơn rồi thì đột nhiên sức mạnh Kafka tăng lên và cậu gào thét làm vỡ kính phòng thí nghiệm. Lúc này Kikoru cũng cảm thấy rất lạ vì đó không còn là Kafka nữa, ở bên trong cơ thể thì Kafka lại cảm nhận mình đã không thể điều khiển được nó nữa rồi. Quay trở lại thì con quái vật đang hết sức tức giận, mà Kafka bây giờ cảm thấy toang rồi vì không thể chứng minh được là con người nữa. Ở bên trong thì con ruồi liên tục thôi miên cậu phải tấn công mọi thứ. Bên ngoài thì Kafka đang lao tới với tốc độ nhanh chóng, lao thẳng đến tấn công ba của Kikoru. Còn Kikoru thì lại hét to ở phía bên trên kêu Kafka dừng lại để chứng minh mình là con người. Lúc này thì cậu ta vẫn lao tới phía trước.